Lâm Giang Tiên về của Bạch Lộc đã trở thành hit ngay từ khi chưa phát sóng. Phim mới của Triệu Lộ Tư và Dương Tử sắp ra mắt, ai là nữ diễn viên xuất sắc nhất trong ngành? Bộ phim mới Lâm Giang Tiên về của Bạch Lộc đã trở thành từ khóa tìm kiếm hot nhất ngay khi có được giấy phép phát hành. Người hâm mộ Bạch Lộc vội vã truyền tai nhau rằng nữ hoàng phim thần tượng cổ trang đã trở lại, nhưng những người đứng xem lại cười khẩy, thời đại thịnh vượng này thực sự là điều cô mong muốn sao? Eugen có thể thắng bao nhiêu lần trong canh bạc tạo thần gì của mình? Từ Chu Tử đến Vĩnh Hằng Nguyệt, sự nổi tiếng của Bạch Lộc gần như gắn liền với do Vu Chính làm. Vu Chính đã đầu tư rất nhiều nguồn lực để đưa Bạch Lộc lên vị trí diễn viên hàng đầu, đóng 8 bộ phim truyền hình trong 3 năm và thậm chí còn biến Ngô Cẩn Ngôn thành đứa con bị Hoàng Vũ ruồng bỏ. Nhưng lần này, việc phát sóng Lâm Giang Tiên trước khi phim lên sóng lại rất em bé giữa tuyết trong bức ảnh của Reuters đã lan truyền rộng rãi. Cảnh hôn bị nghi ngờ lại dính nước bọt đã gây ra những cuộc thảo luận tò mò, thậm chí sự tham gia của nam diễn viên người Singapore Tôn Chính cũng được quảng cáo là cấu hình hàng đầu đa quốc gia. Tuy nhiên, khi khán giả xem kỹ hơn cảnh gây thần yêu ma bi thương trong trailer, họ không khỏi thắc mắc, bây giờ là năm 2025. Vu Chính vẫn dùng tam chiêu đẫm máu của 20 năm trước để thăng chức cho người ta sao? So với khi mà Ngọc Rèm của Triệu Lộ Tư tạo nên bước đột phá với khi Đường Phong Thương Chiến ủi tu dưỡng nữ đế cùng thời. Anh hùng xạ điêu của Dương Tử đã giành được sự ủng hộ của CCTV với chủ đề nuôi dưỡng hoa mẫu đơn. Ngay cả với sự xuất hiện của Tăng Thuận Hy tóc bạc. Bộ phim cổ tích của Bạch Lộ vẫn không thể che giấu được sự mệt mỏi của chủ đề. Điều trớ trêu hơn ca ngợi lại thần diễn xuất của cô lại chính là cảnh váy đỏ nhuốm máu khi mà cô từng dùng khi nhảy qua tường thành trong Chu Sinh Như Cốc. Bây giờ tường thành đã bị tuyết thay thế, Nhậm Gia Luân đã bị Tăng Thuận Hy thay thế, sự kiệt sức sáng tạo của Vu Chính còn đến nhanh hơn cả tình trạng tắc nghẽn diễn xuất của các diễn viên. Diễn xuất Surafil của Bailu, từ cảm giác tan vỡ đến các đường nét trên khuôn mặt bay bổng. Không thể phủ nhận rằng Bạch Lộc đã thực sự cố gắng hết sức trong Lâm Giang Tiên. Cô phải mặc gạc để quay cảnh tuyết rơi ở nhiệt độ âm 10 độ C, khiến đầu gối cô bị tê cóng. Để có thể đóng tốt vai trò là mẹ, cô đã mang theo một em bé mẫu để nuôi dưỡng bản năng làm mẹ. Cô thậm chí còn chủ động yêu cầu thêm cảnh gây quyến rũ chồng và bị chồng làm nhục đầy đau lòng. Nhưng đằng sau những nỗ lực này là một mối nguy hiểm tiềm ẩn chết người. Các màn trình diễn của cô luôn thảm. Trong thời gian tham gia Chu Tử, diễn xuất hỏng của Bạch Lộc vẫn được ánh mắt trìu mến của Nhậm Gia Luân nâng đỡ. Nhưng trong The Ember of Chang Yue, bộ 3 nét mặt của cô gồm nhìn chằm chằm, mím môi và cau mày đã bị đám đông chế giễu, trong bộ phim cổ trang gây bắt tiếng. Sự biến đổi xấu xí của cô khi sử dụng thuốc súng, đeo niềng răng và bị dị ứng do tiếp xúc với ánh nắng mặt trời đã bị chỉ trích lại xấu xí không hiệu quả. Sự hung dữ của một cô gái đường phố được thể hiện qua những đường nét trên khuôn mặt giống nhờ gangster bay xung quanh, tạo nên sự tương phản bi thảm với sự nhanh nhẹn tự nhiên của Lý Vạn Đạt. Ngược lại, diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh về sự thức tỉnh phẩm giá của người phụ nữ nông thôn trong hạnh phúc muôn nhà lại vô cùng sống động chỉ qua động tác thoa son. Cố gắng của Bạch Lộ giống như một nghệ thuật trình diễn, càng cố gắng xé bỏ suốt nhợt nhạt của cô càng lộ rõ. Con thuyền đã đi qua hàng ngàn ngọn núi. Trò đùa của khán giả. 2 năm trước, khi Bạch Lộ nghẹn ngào nói khi thuyền vượt ngàn núi tại lễ trao giải, có lẽ cô không ngờ rằng câu nói này sẽ trở thành giây phán đoán về khả năng diễn xuất của cô. Vào thời điểm đó, con trai của Châu Tinh Trì có số điểm đao bần là 7,4, và được người hâm mộ ca ngợi lại màn trình diễn đỉnh cao của phim thần tượng cổ trang. Nhưng The Eternamum đã trực tiếp sụp đổ về mặt danh tiếng, và số điểm đao bần là 5,6 của nó đã trở thành một ví dụ tiêu cực về kỹ năng diễn xuất của AI. Điều còn đáng xấu hổ hơn nữa là khi cô cố gắng chuyển mình thành một bộ phim nghiêm túc qua, tiến lên phương Bắc. Khán giả đã phá vỡ tính cách ghê quyền lực của cô khi chế giễu cô rằng tất cả diễn viên quần chúng trong Hoành Điếm đều thật hơn cô ấy. So với các nữ Triệu Lộ Tư sau khi giành được thị trường hậu 2000 với bí mật không giấu,
đã ngay lập tức mở rộng phạm vi diễn xuất của mình với vai nữ doanh nhân thời Đường trong Ngọc Bích Màn Trướng. Dương Tử vẫn luôn vững vàng ngồi trên ngôi vị thủ lĩnh giới phim truyền hình, từ Khát Vọng đến Nghị Anh Hùng Xạ Điêu. Còn con Hươu Trắng thì sao? Lâm Giang Tiên vẫn đang bán IP cũ của chuyện tình bi thảm giữa thần và ma, và cảm xúc chính phú của nó với Tăng Thuận Hy thậm chí còn không bằng Từ Khải của 3 năm trước. Khi khán giả mở lý lịch của cô ra, họ thấy rằng 12 trong số 16 tác phẩm của cô trong 5 năm qua là phim cổ trang. Họ không khỏi thắc mắc. Ngôi sao giải trí số 1 mà Vu Chính tạo ra bằng nhiều nguồn lực như vậy có phải là tài năng thực sự hay là sản phẩm của một dây chuyền lắp ráp? Sự thoái trào của streamer đỉnh cao trong làng giải trí trong nước. Tình cảnh khó khăn của Bạch Lộ thực chất là hình ảnh ngôi sao dựa trên lượng người theo dõi của ngành giải trí trong nước. Vu Chính dùng quy tắc cường điệu đen đỏ cũng đỏ để đưa Bạch Lộ thống trị màn ảnh với vẻ đẹp chính phú và rơ tơ được đồn đại của cô. Nhưng anh quên rằng khán giả từ lâu đã chán cái kỹ năng diễn xuất hot search của cô. Tại lễ khai mạc Lâm Giang Tiên, cảnh quay đường phố khi cô gái năng động của Bạch Lộ đã trở thành tiêu đề trong mục giải trí. Nhưng mối tình bi thảm 3 kiếp của cô với Tăng Thuận Hy trong vở kịch lại bị bỏ qua do cốt truyện thông thường. Ngược lại, Diêu Hiểu Phong, đạo diễn phim đi về phương Bắc thừa nhận. Bạch Lộc đã trải nghiệm cuộc sống thành thị trước đó 3 tháng, nhưng khán giả chỉ nhớ đến niềng răng và quạt đen của cô ấy. Đằng sau đó là một thực tế tàn khốc. Khi các ngôi sao giao thông biến hình, khán giả không cho họ cơ hội thử nghiệm và mắc lỗi, và tươm của một bộ mặt gây kịch tính. Điều thú vị hơn nữa là khi người hâm mộ của Bạch Lộ vẫn đang cố gắng cứu vãn danh tiếng của cô bằng cách tuyên bố lượng đặt vé cho Lâm Giang Tiên đã vượt quá 1 triệu. Triệu Lệ Dĩnh đã giành được đề cử giải thưởng Magnolia cho Phong Phong Pinellia. Và Dương Tử đã đột phá vào ngành điện ảnh với Truy Sát Độc. Ai trong số những nữ diễn viên hàng đầu thực thụ không nói đến thành tích thực tế thay vì xu hướng tìm kiếm? Có lẽ, như cư dân mạng bình luận, Vạn Sơn của Bạch Lộc chẳng qua chỉ là ảo ảnh do Vu Chính tạo ra thông cáo báo chí mà thôi. Kết luận: Phim tiên hiệp không cứu vãn được diễn xuất rỗng tuếch. Thành công của Lâm Giang Tiên có thể giúp Bạch Lộc tạm thời đảm bảo vị trí nữ hoàng phim cổ trang. Nhưng nếu cô tiếp tục đắm chìm trong vùng an toàn xinh đẹp, mạnh mẽ và khốn khổ và từ chối sử dụng biểu tượng cảm xúc, thì những gì chờ đợi cô sẽ chỉ là sự chế giễu dữ dội hơn từ khán giả. Suy cho cùng, những quy tắc tàn khốc của ngành giải trí trong nước chưa bao giờ thay đổi, vốn có thể tạo ra các ngôi sao. Nhưng thời gian cuối cùng sẽ phán xét mọi sự thịnh vượng giả tạo.